Cô gái nhà giàu mời tôi xem phim tình yêu. Đến giữa chừng, cô ấy đột nhiên ôm lấy cánh tay tôi. Trong một khoảnh khắc, tôi cứ như bị điện giật vậy. Toàn bộ cơ thể tôi cứng ngắc trên ghế và mùi hương cô ấy liên tục xâm nhập vào mũi tôi. Mùi hương đó thật sự thơm quá đi mất. Khi tôi đắm chìm trong đó, cô ta đột nhiên quay đầu nhìn tôi một cách xấu hổ. Võ Tòng, tôi muốn. Ngọc Trinh gần như dí sát tai tôi, dòng khí nóng bốc lên trong tai tôi. Tôi bị sợ hãi đến mức không thể nào nói được gì. Tôi cứ lo lắng không thể nói ra lời. Trong đầu tôi bỗng nhiên hiện lên nhiều ý nghĩ. Võ Tòng, em muốn đi vệ sinh. Tâm trạng của chúng tôi càng trở nên căng thẳng. Cô ta thậm chí còn nói muốn đi vệ sinh. Tôi thật sự không biết nói gì nữa. Trong bóng tối, em sợ lắm. Anh đi cùng em nhé. Ngọc Trinh ôm lấy cánh tay tôi. Tôi tràn đầy sự bất mãn chỉ có thể đồng ý. Khi ra khỏi nhà vệ sinh, phim cũng kết thúc rồi. Chúng tôi bắt đầu đi ra ngoài. Ngọc Trinh vẫn ôm lấy cánh tay tôi như một cô gái trẻ đắm trong men tình. Hãy đi ăn cùng với em nhé. Lần này không thể ăn miễn phí nữa rồi nhé. Anh có thấy em là người ăn giật không trả tiền không? Tôi lắc đầu một cách điên cuồng. Chúng tôi đã làm việc này trước đây. Nhà hàng cách rạp chiếu phim rất gần. Tôi vừa bước vào, tình cờ nhìn thấy một số người trẻ ngồi bên cạnh. Trong số đó có hai khuôn mặt rất quen thuộc. Đó chính là Lâm Sung và Kim Liên. Còn một số nam nữ trẻ tuổi khác. Chúc mừng Lâm Sung, vừa tốt nghiệp đã mua nhà. Thật tuyệt vời. Chúng ta đã làm việc gần 5 năm rồi. Ngoài chi phí sinh hoạt, chỉ tiết kiệm chưa đến 100.000 tệ. Bạn giỏi hơn chúng tôi nhiều ha ha. Tất nhiên rồi. Anh ta có bạn gái xinh đẹp như Kim Liên. Chỉ với điều này, cả đời này tôi cũng không thể sánh bằng. Vừa có nhà vừa có người đẹp, Lâm Sung là số 1. Mọi người đều khen ngợi Lâm Sung. Còn Kim Liên thì có nụ cười thỏa mãn trên mặt. Ngọc Trinh vẫn nắm lấy cánh tay của tôi, mặt đầy khinh thường. Ô, tôi đã nghĩ rằng nhà hàng này có gì đặc biệt. Không ngờ cả mèo lẫn chó cũng có thể vào. Võ Tòng, chúng ta có nên đổi chỗ không? Đến đây thì chấp nhận thôi. Không cần thiết vì Lâm Sung và Kim Liên ở đây mà chúng ta phải đổi chỗ. Đâu cần thiết. Những người trẻ kia đều nhìn tôi và Ngọc Trinh. Có lẽ họ đã nghe những gì Ngọc Trinh nói. Những người trẻ ngày nay quá nóng này. Tài năng không lớn nhưng tự cho mình là vô địch. Những người như thế này là những người chưa từng trải qua sự đánh đập của xã hội. Tôi thấy Ngọc Trinh chậm rãi quay đầu, ánh mắt lạnh lùng nhìn chằm chằm vào chàng trai đeo kính. Anh đang nói về tôi à? Tôi nói ai thì trong lòng tự hiểu. Nghe thấy điều này, Ngọc Trinh liền đi về phía đó. Tôi muốn ngăn cản nhưng không thể ngăn cản được. Lâm Sung ngay lập tức đứng dậy và nói những lời tốt đẹp. Ngọc Trinh, anh ấy là đồng nghiệp của tôi, bỏ qua đi. Ngọc Trinh không thèm để ý đến Lâm Sung, đi đến và lấy một cốc rượu vang đỏ, hất lên mặt chàng trai đang nói chuyện. Không có bất kỳ danh xưng nào cũng đeo kính. Cô nương từ lúc sinh ra đã không thích loại người như các ngươi. Sau này hãy mở mắt thật sáng sủa. Khi gặp lại cô nương, hãy tránh xa tôi càng xa càng tốt. Chàng trai trẻ đứng dậy một cách tức giận, vỗ mạnh lên bàn. Chưa nói xong đã bị Ngọc Trinh phản đòn. Anh biết tôi là ai không? Trước mặt tôi, anh không đủ tư cách. Có lẽ người này cảm thấy mất mặt, không thể chịu đựng được và muốn cãi nhau thêm. Nhưng Lâm Sung đột nhiên ngăn chặn. Anh Vương, thôi đi. Cô ấy là tiểu thư của tập đoàn Ngô. Chúng ta không thể đấu lại với họ. Tập đoàn họ Ngô, người đàn ông đeo kính đã hoàn toàn bị đóng băng. Long Thành không lớn lắm, hầu như ai cũng biết về gia đình Ngô. Người đeo kính ngay lập tức từ sự tức giận trước đó chuyển sang sự bất an. Anh Sung, chúng ta đi thôi. Lâm Sung gật đầu. Ngọc Trinh nhìn chằm chằm vào đám người Lâm Sung. Kim Liên, lần trước chuyện cô dụ dỗ Võ Tòng, tôi vẫn chưa đến lúc truy cứu cô. Nếu không phải vì cô chạy nhanh, cô nương này đã phá nát mặt cô rồi. Lời này khiến Lâm Sung và một số đồng nghiệp kinh ngạc. Đặc biệt là Kim Liên. Ngoài sự ngạc nhiên, cô ấy còn có một cảm giác tức giận. Kim Liên, anh Sung, đừng nghe cô ta nói linh tinh. Em mà tệ như cô ta nói sao? Ha ha, buồn cười quá. Cô không nghĩ mình đồ hèn hạ lắm à? Nếu hôm đó tôi không đến kịp thì cô đã ngã vô lòng Võ Tòng rồi. Hóa ra Kim Liên bị hiểu lầm. Tôi bị vụ an thuê côn đồ đánh Lâm Sung. Trong cơn tức giận, tôi định đánh Kim Liên. Tôi kéo Kim Liên đi làm Ngọc Trinh hiểu lầm. Ngọc Trinh, tôi nhịn cô đã lâu rồi, đừng quá đáng. Hôm đó tôi đã quyến rũ anh ta à? Hãy để anh ta tự nói. Có phải hắn ra tay trước không? Cô còn muốn gây sự với tôi à? Tôi không gây rắc rối gì cho hắn ta là đã đủ tốt rồi. Cảm xúc của chị Kim Liên cũng có chút mất khống chế. Lâm Sung đột nhiên hét lên. Võ Tòng, đồ xúc sinh, tao sẽ giết mày. Lâm Sung nổ tung, cầm nắm đấm xông lên phía tôi, cuối cùng bị mấy đồng nghiệp kia túm lấy. Ngọc Trinh giơ tay lên làm một cái tát, đánh mạnh vào mặt Lâm Sung. Người mới là xúc sinh, Võ Tòng là người tốt, sau này còn dám mắng anh ấy nữa, coi chừng tôi cắt lời anh. Lâm Sung là người rất sĩ diện, bị phụ nữ tát ở nơi công cộng. Lâm Sung cũng rất tức giận, hắn ta đã sẵn sàng đánh trả. Sao nào, không phải là tôi xem thường anh, nhưng hôm nay anh dám chạm vào người tôi, dù chỉ là một cái móng tay, tôi sẽ khiến anh hối hận không kịp. Nếu không tin, anh hãy thử. Ngọc Trinh lúc này tự tin không chút sợ hãi. Lâm Sung lúc này hậm hực lắm nhưng không dám ra tay. Được rồi, người ta là tiểu thư của tập đoàn Ngô, chúng ta không thể làm tổn thương. Nhanh đi thôi. Người đàn ông kính cận kia lại tiếp tục khuyên Lâm Sung. Bỗng nhiên, Kim Liên đi đến phía tôi, khuôn mặt lạnh như băng. Anh nói với cô ấy rằng ngày đó anh đã chủ động quyến rũ tôi. Tôi vội vàng lắc đầu. Không, nếu anh còn có một chút lương tâm thì hãy nói rõ sự việc ra đi. Tôi sắp đính hôn với anh Lâm Sung. Đừng làm phiền tôi nữa. Họ sắp đính hôn rồi. Tôi nghĩ rằng đã xảy ra nhiều chuyện. Tôi đã không còn mơ tưởng gì về Kim Liên từ lâu. Nhưng khi nghe cô ta sắp đính hôn, trái tim tôi như bị dao đâm. Một nỗi đau xé lòng.
không phải chỉ là một cuộc đính hôn thôi sao? Nghe này, tôi cũng sắp đính hôn với Võ Tòng. Sau đó, anh ấy trở thành con rể của tập đoàn Ngô ở Long Thành. Ngọc Trinh đi tới và đẩy Kim Liên ra một cách mạnh mẽ. Vào lúc đó, cô ấy nắm lấy cánh tay tôi, như đang tuyên bố chủ quyền, phát ra một ánh nhìn sắc lẹm. Khuôn mặt của Kim Liên co lại một chút, ánh mắt phức tạp nhìn qua tôi bằng một cái nhếch mép. Vậy sao? Tôi chúc hai người sẽ hạnh phúc. Nhưng một người đàn ông lấy vợ vì tiền bạc, bám váy phụ nữ thì đáng khinh. Có lẽ không có tình yêu nào cả. Ai nói anh ấy vì tiền bạc? Anh ấy đã đính hôn với tôi vì anh ấy thích tôi. Hắn ta thích cô. Xin hỏi hắn ta thích cô vì điều gì? Vì ngoại hình của cô sao? Hãy nhìn lại cô xem. Kim Liên, đừng quá đáng. Tôi nhìn Kim Liên với tia lửa trong mắt. Kim Liên biết Ngọc Trinh rất quan tâm đến những gì người khác nói về ngoại hình của cô, nhưng cô ấy vẫn cố ý nói như vậy. Thật là quá đáng. Có vẻ như Kim Liên cũng nhận ra câu nói đó không thích hợp. Cô ấy cắn môi. Cuối cùng, cô ấy quay đi và đi xa. Những gì mắt thấy không nhất thiết là sự thật. Không phải tất cả mọi người đều như các người, chỉ nhìn bề ngoài. Có thể những gì các bạn nhìn thấy chỉ là sự bình thường của tôi, nhưng nhìn thấy sâu hơn chỉ có anh Võ Tòng nhìn thấy. Đây chính là đẳng cấp. Kim Liên không nói gì nữa, mà lầm lũi bỏ đi. Ngọc Trinh ngồi xuống và hỏi tôi, Võ Tòng, anh có cảm thấy em xấu không? Thực ra, khi em trang điểm, em vẫn rất xinh đẹp. Nhìn khuôn mặt em, có khuôn mặt đẹp. Nhìn thân hình em, có thân hình đẹp, phải không? Hi hi, nếu nói như em, chắc chỉ có xinh đẹp mới tìm được người yêu thật lòng. Đúng vậy mà, anh có quan tâm em không đẹp như Kim Liên không? Ngọc Trinh nhìn tôi với ánh mắt sáng rực, như muốn nhìn thấu tâm hồn tôi vậy. Thực ra, ban đầu tôi cũng so sánh, nhưng sau khi tiếp xúc với Ngọc Trinh, tôi đã không còn quan tâm đến ngoại hình của cô ta nữa. Có một chút, nhưng không nhiều. Nếu anh nói là hoàn toàn không quan tâm, thì em chắc chắn sẽ nghĩ rằng anh đang đùa giỡn em. Không riêng gì anh, ngay cả em cũng rất quan tâm. Sau khi ăn một chút, đã muộn. Sau đó, Ngọc Trinh lái xe đưa tôi về nhà. Xe dừng trước cửa nhà, tôi xuống xe, nhưng Ngọc Trinh không muốn đi. Anh không có ý định mời em vào ngồi chút sao? Uống một ly nước cũng được mà. Hôm nay đã khá muộn rồi, để ngày khác nhé. Anh nhất định sẽ mời em đến nhà ăn cơm. Không thể ăn ở đâu khác sao? Nhất định phải ăn ở đây. Em lái xe mệt rồi, có thể vào trong nghỉ chân được không? Tất nhiên là được. Vậy anh mời em đi. Vâng, Ngọc Trinh là như vậy, luôn có thể nói một vài câu bất ngờ. Tiểu thư, mời cô vào. Khó lòng từ chối. Vậy thì tiểu thư để anh giữ một chút thể diện. Nhà đã được trang trí lại, mặc dù không xa hoa như nhà người giàu, nhưng cũng đơn giản và thoải mái. Thường thì tôi sống một mình ở nhà không chuẩn bị gì cả. Cuối cùng, tôi chỉ rót một cốc nước lọc cho Ngọc Trinh. Nhìn xem, anh đã sống cuộc sống như thế nào rồi đấy. Có vẻ như anh thật sự nên tìm vợ rồi. Ngọc Trinh nắm cốc nước nói. Tôi chỉ cười thôi, không có kế hoạch gì cả. Luôn cảm thấy người phụ nữ này đều đang cám dỗ tôi. Nhiều lời sẽ không hay. Vì vậy, nên im lặng, hoặc em chuyển đến sống ở đây đi. Em sẽ chăm sóc anh. Nghe câu nói của Ngọc Trinh, tôi nghẹn họng luôn.